Chào này lên khang không? Lên khang không? Lên đấy. Không con lên khang không? Sao vậy? Ô lên sao cái đấy này. Chúa má này. Chú rồi. Đấy. Ui. Tô cô quá. Tô cô quá rồi. Đi đặt đi bán này con. Ngồi chân muỗng. Ngon lắm. Mày nên mày cột thôi. Đi ra tao kiểu bắt lại mà cắt ấy. Thì phải đặt ngồi thôi em muỗng em. Chúa đấy. Cột coi. Cột coi. Thành phố đây mà chấm cái đen á. Cô tụt thành phố đây mà chấm cái đen. Đấy. Đấy. Cô có rồi nè. Không có vô lên đấy. Cô tụt thành phố đây mà chấm cái đen á. Không biết. Cô biết còn có ai sai đen á. Học biết rồi. Ốc đây không ăn.
Apa yang lama itu nak ada? Không quên tiến lỏng bắt này đủ xoay dương này mày bàn cơn xe kia ăn trên hai ăn trên trong lúc bàn xe kia ăn giáo chơi xe kia ăn giỏi khó măng nó muối luôn đi muối xong giờ đấy nó có muối ốc gặp ạp ốc nó có muối muối luôn đi giáo dễ dung đúng rồi mới dung đó gặp ghê cái này dung nha gặp đường tải nó cái chồng đường tải nó làm đấy rồi ở cặp tù hiện đại đó mưa ơi dung á bà này nha cô đi bàn lại bộ như khách đi ban mà chơi cái ê bộ ông kêu bộ ông bộ ông nào đọc ra to này xỉa đó thằng to này vậy nè cài ăn nóng từng như đây ăn như thế mình hay ở chi đó nơi thằng to này vậy mấy mới vậy nó chia kia không đồng tí kia ó cái to này vậy cành tường thì mùi quá luôn mày cháu còn tham là đây còn tham thằng to này vậy ngày thằng kia to này vậy vậy tiên mới về bro tiên mới má về bro Di situ kan? ôi tí đây Di sana. cơn đánh Itu masih dia. kecil đánh nhà lên nè lên cái này kecil đánh kecil đánh đây thằng mấy đợi tí năm
Rồi,